Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 13, sau khi Tiêu Thần đánh bại Lan Đức sau một cuộc chiến khốc liệt, anh ấy đã liền bị Yến Khuynh Thành lao tới công kích vào linh hồn. Giờ khắc đó, đứng trước mũi đao sắc nhọn đang gần tới cổ của mình, thần thức của Tiêu Thần chỉ có thể dùng tay yếu ớt giữ lại mà thôi. Thế nhưng, ngay khi tiếng rồng ngâm vang lên, ở bên ngoài mọi người nghe thấy thì giật mình. Ngay lập tức, tất cả mọi người đều dừng lại. Tất nhiên, Yến Khuynh Thành cũng vậy, mũi đao đang dí sát cổ Tiêu Thần cũng không tiến thêm nữa mà trở tan biến. Sau đó, khi công kích linh hồn kia tan biến, Yến Khuynh Thành đột nhiên nhìn Tiêu Thần rồi nói: "Nếu như ngươi có thể thoát khỏi truy sát của Bất Tử Liên Minh trong vòng 10 ngày, thì ân oán kia ta sẽ không truy cứu." Nói xong, cô ta chỉ cười nhẹ một cái. Sau đó, thân hình cùng lão nhân sư bá của mình liền phóng lên trời cao hướng về phía phát ra tiếng rồng ngâm. Sau khi cô ta bỏ đi, ba tên bất tử cũng liền xuất hiện rồi đưa Tiêu Thần trở về hang động để tiến hành trị thương sau trận quyết chiến. Rất nhanh, trở lại hang, Tiêu Thần liền nói Kha Khá cho mình mượn gốc bảo thụ để mình hấp thu tinh khí để khôi phục thương thế. Thấy vậy, Kha Kha liền đưa cho Tiêu Thần. Sau đó, ở trong hang, Tiêu Thần nhắm chặt hai mắt rồi từ từ hấp thu bảo thụ hồi phục cơ thể. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi khác, thân ảnh của bán sinh tổ long đã xuất hiện. Bây giờ, nó đang chạy như bay về phía trước, tốc độ như một tia chớp. Ở phía sau, cái tên độc cô kiếm ma thì lại chậm rãi bước từng bước, thanh âm gầm gừ vang lên quát: "Bán sinh tổ long, vương giả trong loài rồng, ngựa dữ cần phải kiên nhẫn thu phục." Dứt lời, cây đao ở sau lưng hắn liền được xuất ra. Sau đó, vung cây đao trong tay, một luồng kinh phong lập tức hướng về phía bán sinh tổ long mà công kích. Trong khoảnh khắc đó, ánh mắt con rồng kia đột nhiên lóe lên, tốc độ bất ngờ tăng vọt một đường tránh né luồng kinh khí kia. Tránh được một đòn, nó lại một lần nữa tăng tốc bỏ chạy. Còn phía sau, cầm cây đại đao, độc cô kiếm ma thì truy đuổi rất sát. Trở lại với Tiêu Thần, sau quá trình trị thương, anh ấy đã liền tỉnh táo lại. Chậm rãi đứng dậy, Tiêu Thần cảm thấy vô cùng khoan khoái. Bên cạnh, Kha Kha thấy thế thì vui sướng, liền nhảy lên rồi ôm chầm lấy cơ thể Tiêu Thần và kêu lên từng tiếng ríu rít. Xung quanh, ba tên bất tử thấy Tiêu Thần như vậy cũng rất mừng. Tiếp theo, anh ấy quyết định tiến nhập Long Đảo để tìm cơ duyên. Và cứ như thế, ba tên bất tử cùng Tiêu Thần dựa theo bản đồ liền bắt đầu hành trình. Không lâu sau, họ đã tới một tòa kiến trúc đổ nát. Xuyên qua nó, bốn người bất ngờ thấy trước mắt mình là một mảnh không gian trắng xóa. Ở đó dường như không có chút sự sống nào. Nhìn trên bản đồ, Tiêu Thần nhìn thấy nơi đó được gọi là Cốt Hải. Chẳng những vậy, trước đó Tiêu Thần còn nghe được tin Lan Nặc đang ở Cốt Hải. Bởi vậy, anh ấy cùng ba tên bất tử cũng mau chóng tiến về phía trước. Cùng lúc này, ở tại bên trong một cái hang động cằn cỗi, thân ảnh của nữ nhân kỳ lạ đột nhiên xuất hiện. Trên gương mặt đeo một cái khăn để kỳ bí để che đi dung mạo kiều diễm ở bên trong. Bất chợt, đang đứng nàng thanh âm vang lên nói: "Chơi đủ chưa? Cũng nên quay về rồi." Lời của nàng vừa dứt, bán sinh tổ long đột nhiên lao tới. Ngay lập tức, nó liền xoay quanh thân thể của nàng đầy phấn khích. Trở lại với Tiêu Thần, lúc này anh ấy cùng ba tên bất tử đã ở bên trong Cốt Hải. Nhìn qua xung quanh, chỉ thấy nơi này toàn là xương khô cùng hài cốt. Vừa đi, bốn người cũng cẩn thận để ý từng động tĩnh nhỏ. Thậm chí, ngay cả ba tên bất tử, bọn hắn tới đây cũng có chút sợ sệt. Tuy nhiên, bốn người vẫn tiếp tục bước tiếp. Không lâu sau, trước mắt Tiêu Thần đã liền xuất hiện một tòa cung điện cũ kỹ. Thấy vậy, anh ấy chợt lẩm bẩm nói: "Đây là nơi nào?" Nghe thế, ba tên bất tử phía sau cũng tỏ vẻ lắc đầu không biết. Suy nghĩ một hồi, bốn người cũng liền tiến vào bên trong cung điện đen tối kia. Bất chợt, sau một hồi tìm quanh, có một thứ hấp dẫn Tiêu Thần. Nhìn nó, anh ấy liền đi tới, vừa định chạm vào thì bất chợt xuất hiện một người thanh niên anh tuấn mặc trường bào màu xanh xuất hiện. Rất nhanh, thanh âm hắn ta vang lên quát: "Các ngươi dám động vào tác phẩm của ta, không thể tha thứ." Dứt lời, trong tay hắn một luồng ánh sáng lóe lên, chỉ một cái vẫy nhẹ tay, luồng kinh khí kia liền phóng ra hất bay đám người Tiêu Thần về phía sau, phải rất chật vật mới dừng lại được. Tới đây, hai bên nhìn nhau, một cuộc võ mồm cũng liền diễn ra. Sau một hồi, Tiêu Thần mới biết được người này tên là Liễu Mộ. Tuy vậy, cũng chẳng được bao lâu, sau một màn võ mồm, hai người đã liền lao vào nhau mà giao chiến. Lấy Tiêu Thần làm trung tâm, hư ảnh một con rồng liền xuất hiện cất lên tiếng gầm thét rồi lao thẳng về phía tên kia mà đánh. Đối diện với con rồng đang lao tới, trên tay Liễu Mộ, pháp khí trên tay cũng liền sáng lên. Ngay lập tức, hắn liền mạnh mẽ ngạnh kháng và đánh tan hư ảnh kia. Cứ như thế, cuộc chiến hấp dẫn lại bắt đầu. Và liệu rằng trong trận chiến đó, ai sẽ giành chiến thắng? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào tuần sau để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!